Economic progress is often used to measure a country's success. However, some people believe that other factors are more important. What other factors should also be considered when measuring a country's success? Do you think one factor is more important than others? The relative success of different countries is usually defined in economic terms. There are several other factors, apart from the economy, that could be used to assess a country, and in my opinion education is the most important of all. Standards of education, health and individual human rights should certainly be considered when measuring a country's status. A good education system is vital for the development of any nation, with schools, colleges and universities bearing the responsibility for the quality of future generations of workers. Healthcare provision is also an indicator of the standard of living within a country, and this can be measured by looking at average life expectancy rates or availability of medical services. Finally, human rights and levels of equality could be taken into account. For example, a country in which women do not have the same opportunities as men might be considered less successful than a country with better gender equality. In my view, a country's education system should be seen as the most important indicator of its success and level of development. This is because education has a considerable effect on the other two factors mentioned above. It affects people's health in the sense that doctors and nurses need to be trained, and scientists need to be educated to the highest levels before they can carry out medical research. It also affects the economy in the sense that a well-educated workforce will allow a variety of companies and industries to flourish, leading to trade with other countries, and increased wealth. In conclusion, nations can be assessed and compared in a variety of ways, but I would argue that the standard of a country's education system is the best measure of its success. Tiến bộ kinh tế thường được sử dụng để đo lường thành công của một quốc gia. Tuy nhiên, một số người tin rằng các yếu tố khác quan trọng hơn. Những yếu tố nào khác cũng cần được xem xét khi đo lường thành công của một quốc gia. Bạn có nghĩ rằng một yếu tố quan trọng hơn những yếu tố khác? Sự thành công tương đối của các quốc gia khác nhau thường được xác định theo thuật ngữ kinh tế. Có một số yếu tố khác ngoài nền kinh tế có thể được sử dụng để đánh giá một quốc gia, và theo tôi, giáo dục là quan trọng nhất trong tất cả. Các tiêu chuẩn giáo dục, y tế và quyền cá nhân con người chắc chắn nên được xem xét khi đo lường tình trạng của một quốc gia. Một hệ thống giáo dục tốt là yếu tố sống còn cho sự phát triển của bất kỳ quốc gia nào. Với các trường học, cao đẳng và đại học chịu trách nhiệm về chất lượng của các thế hệ công nhân tương lai. Cung cấp chăm sóc sức khỏe cũng là một chỉ số về mức sống trong một quốc gia, và điều này có thể được đo lường bằng cách xem xét tỷ lệ tuổi thọ trung bình hoặc tính sẵn có của các dịch vụ y tế. Cuối cùng, quyền con người là mức độ bình đẳng có thể được tính đến. Ví dụ, một quốc gia mà phụ nữ không có cơ hội giống như nam giới có thể được coi là kém thành công hơn một quốc gia có bình đẳng giới tốt hơn. Theo quan điểm của tôi, hệ thống giáo dục của một quốc gia nên được coi là chỉ số quan trọng nhất cho sự thành công và mức độ phát triển của quốc gia đó. Điều này là do giáo dục có ảnh hưởng đáng kể đến hai yếu tố khác được đề cập ở trên. Nó ảnh hưởng đến sức khỏe của mọi người theo nghĩa các bác sĩ và y tá cần được đào tạo và các nhà khoa học cần được giáo dục đến mức cao nhất trước khi họ có thể thực hiện nghiên cứu y học. Nó cũng ảnh hưởng đến nền kinh tế theo nghĩa là một lực lượng lao động được giáo dục tốt sẽ cho phép nhiều công ty và ngành công nghiệp phát triển, dẫn đến giao dịch các quốc gia khác và gia tăng sự giàu có. Tóm lại, các quốc gia có thể được đánh giá và so sánh theo nhiều cách khác nhau, nhưng tôi cho rằng tiêu chuẩn của hệ thống giáo dục của một quốc gia là thước đo tốt nhất cho sự thành công của nó. Nowadays, the way many people interact with each other has changed because of technology. In what ways has technology affected the types of relationships that people make? Has this been a positive or negative development? It is true that new technologies have had an influence on communication between people. Technology has affected relationships in various ways,
and in my opinion there are both positive and negative effects. Technology has had an impact on relationships in business, education and social life. Firstly, telephones and the internet allow business people in different countries to interact without ever meeting each other. Secondly, services like Skype create new possibilities for relationships between students and teachers. For example, a student can now take video lessons with a teacher in a different city or country. Finally, many people use social networks, like Facebook, to make new friends and find people who share common interests, and they interact through their computers rather than face-to-face. On the one hand, these developments can be extremely positive. Cooperation between people in different countries was much more difficult when communication was limited to written letters or telegrams. Nowadays, interactions by email, phone or video are almost as good as face-to-face meetings, and many of us benefit from these interactions, either in work or social contexts. On the other hand, the availability of new communication technologies can also have the result of isolating people and discouraging real interaction. For example, many young people choose to make friends online rather than mixing with their peers in the real world, and these virtual relationships are a poor substitute for real friendships. In conclusion, technology has certainly revolutionized communication between people, but not all of the outcomes of this revolution have been positive. Ngày nay, cách nhiều người tương tác với nhau đã thay đổi vì công nghệ. Công nghệ đã ảnh hưởng đến các loại mối quan hệ của mọi người bằng cách nào? Đây là một sự phát triển tích cực hay tiêu cực? Đúng là các công nghệ mới đã có ảnh hưởng đến giao tiếp giữa mọi người. Công nghệ đã ảnh hưởng đến các mối quan hệ theo nhiều cách khác nhau, và theo tôi có cả tác động tích cực và tiêu cực. Công nghệ đã có tác động đến các mối quan hệ trong kinh doanh, giáo dục và đời sống xã hội. Thứ nhất, điện thoại và Internet cho phép các doanh nhân ở các quốc gia khác nhau tương tác mà không bao giờ gặp nhau. Thứ hai, các dịch vụ như Skype tạo ra các khả năng mới cho mối quan hệ giữa sinh viên và giáo viên. Ví dụ, một học sinh bây giờ có thể học các bài học video với một giáo viên ở một thành phố hoặc quốc gia khác. Cuối cùng, nhiều người sử dụng các mạng xã hội như Facebook để kết bạn mới và tìm những người có chung sở thích và họ tương tác qua máy tính thay vì gặp mặt trực tiếp. Một mặt, những phát triển này có thể cực kỳ tích cực. Hợp tác giữa mọi người ở các quốc gia khác nhau khó khăn hơn nhiều khi giao tiếp chỉ giới hạn ở các chữ viết hoặc điện tín. Ngày nay, các tương tác qua email, điện thoại hoặc video gần như tốt như các cuộc gặp mặt trực tiếp, và nhiều người trong chúng ta được hưởng lợi từ các tương tác này. Trong công việc hoặc bối cảnh xã hội, mặt khác, sự sẵn có của các công nghệ truyền thông mới cũng có thể có kết quả của việc cô lập mọi người và không khuyến khích sự tương tác thực sự. Ví dụ, nhiều người trẻ chọn kết bạn trực tuyến thay vì kết hợp với bạn bè trong thế giới thực, và những mối quan hệ ảo này là một sự thay thế nghèo nàn cho tình bạn thực sự. Tóm lại, công nghệ chắc chắn đã cách mạng hóa giao tiếp giữa mọi người, nhưng không phải tất cả các kết quả của cuộc cách mạng này đều tích cực. There are many different types of music in the world today. Why do we need music? Is the traditional music of a country more important than the international music that is heard everywhere nowadays? It is true that a rich variety of musical styles can be found around the world. Music is a vital part of all human cultures for a range of reasons, and I would argue that traditional music is more important than modern, international music. Music is something that accompanies all of us throughout our lives. As children, we are taught songs by our parents and teachers as a means of learning language, or simply as a form of enjoyment. Children delight in singing with others, and it would appear that the act of singing in a group creates a connection between participants, regardless of their age. Later in life, people's musical preferences develop, and we come to see our favorite songs as part of our life stories. Music both expresses and arouses emotions in a way that words alone cannot. In short, it is difficult to imagine life without it. In my opinion,
Traditional music should be valued over the international music that has become so popular. International pop music is often catchy and fun, but it is essentially a commercial product that is marketed and sold by business people. Traditional music, by contrast, expresses the culture, customs and history of a country. Traditional styles, such as, example, connect us to the past and form part of our cultural identity. It would be a real pity if pop music became so predominant that these national styles disappeared. In conclusion, music is a necessary part of human existence, and I believe that traditional music should be given more importance than international music. Có nhiều loại nhạc khác nhau trên thế giới hiện nay, tại sao chúng ta cần âm nhạc? Có phải âm nhạc truyền thống của một quốc gia quan trọng hơn âm nhạc quốc tế được nghe thấy ở khắp mọi nơi ngày nay? Đúng là rất nhiều phong cách âm nhạc có thể được tìm thấy trên khắp thế giới. Âm nhạc là một phần quan trọng của tất cả các nền văn hóa của con người vì nhiều lý do, và tôi cho rằng âm nhạc truyền thống quan trọng hơn âm nhạc quốc tế hiện đại. Âm nhạc là thứ gì đó đồng hành cùng tất cả chúng ta trong suốt cuộc đời. Khi còn nhỏ, chúng ta được cha mẹ và giáo viên dạy các bài hát như một phương tiện học ngôn ngữ hoặc đơn giản là một hình thức thưởng thức. Trẻ em thích hát với người khác và dường như hành động hát trong một nhóm tạo ra sự kết nối giữa những người tham gia bất kể tuổi tác của họ. Sau này, sở thích âm nhạc của mọi người phát triển và chúng ta đến để xem những bài hát yêu thích của chúng ta như là một phần của câu chuyện cuộc sống của chúng ta. Âm nhạc vừa thể hiện, vừa khơi dậy cảm xúc theo cách mà một mình từ ngữ không thể. Tóm lại, mà thật khó để tưởng tượng cuộc sống mà không có nó. Theo tôi, âm nhạc truyền thống nên được coi trọng so với âm nhạc quốc tế đã trở nên phổ biến. Nhạc pop quốc tế thường hấp dẫn và vui nhộn, nhưng thực chất nó là một sản phẩm thương mại được tiếp thị và bán bởi những người kinh doanh. Ngược lại, âm nhạc truyền thống thể hiện văn hóa, phong tục và lịch sử của một quốc gia. Các phong cách truyền thống, chẳng hạn như kết nối chúng ta với quá khứ và tạo thành một phần của bản sắc văn hóa của chúng ta. Sẽ thật đáng tiếc nếu nhạc pop trở nên chiếm ưu thế đến mức những phong cách dân tộc này biến mất. Tóm lại, âm nhạc là một phần cần thiết trong sự tồn tại của con người và tôi tin rằng âm nhạc truyền thống nên được coi trọng hơn âm nhạc quốc tế. Consumers are faced with increasing numbers of advertisements from competing companies. To what extent do you think are consumers influenced by advertisements? What measures can be taken to protect them? In today's material world, we are inundated with various forms of advertising. In my view, this can be dangerous as it encourages us to spend without thinking, and young people, in particular, need some protection from it. The first point to make is that advertising does make us spend money we do not need to. There are nowadays so many different ways companies promote their products and services, ranging from television commercials to simple flyers that we cannot escape it. If, for example, you watch a football match on television, you will see the logos of the tournament sponsors. Likewise, if you watch the latest blockbuster movie, very probably you will see a product placed in the film by some advertising agency. The volume of this advertising means that we, as consumers, tend to be profoundly influenced by it and by without thinking. It is not easy to decide how to regulate advertising. Clearly, governments ought to restrict advertisements for harmful products such as alcohol and tobacco. They do not have the power, however, to control other forms of advertising. This means we need to use our common sense when we go to the shops, and ask ourselves whether we really need to make that purchase. Parents should, however, ensure that young people are protected from too much exposure to advertising. This can mean simply explaining that it is not in fact necessary to buy the newest Xbox, or simply turning the television off. My conclusion is that while we cannot escape advertising or its effects in the modern world, children should be encouraged not to pay too much attention to it.
Người tiêu dùng đang phải đối mặt với số lượng quảng cáo ngày càng tăng từ các công ty cạnh tranh. Bạn nghĩ người tiêu dùng bị ảnh hưởng bởi quảng cáo đến mức độ nào? Những biện pháp có thể được thực hiện để bảo vệ họ? Trong thế giới vật chất ngày nay, chúng ta tràn ngập các hình thức quảng cáo khác nhau. Theo quan điểm của tôi, điều này có thể nguy hiểm vì nó khuyến khích chúng ta chi tiêu mà không cần suy nghĩ, và đặc biệt là những người trẻ tuổi cần sự bảo vệ khỏi nó. Điểm đầu tiên cần tính là quảng cáo khiến chúng ta tiêu tiền mà chúng ta không cần. Ngày nay có rất nhiều cách khác nhau để các công ty quảng bá sản phẩm và dịch vụ của họ, từ quảng cáo trên truyền hình đến các tờ rơi đơn giản mà chúng ta không thể thoát khỏi nó. Ví dụ, nếu bạn xem một trận bóng đá trên truyền hình, bạn sẽ thấy logo của các nhà tài trợ giải đấu. Tương tự như vậy, nếu bạn xem bộ phim bom tấn mới nhất, rất có thể bạn sẽ thấy một sản phẩm được đặt trong phim bởi một số công ty quảng cáo. Khối lượng quảng cáo này có nghĩa là chúng ta, với tư cách là người tiêu dùng, có xu hướng bị ảnh hưởng sâu sắc bởi nó và mua mà không cần suy nghĩ. Không dễ để quyết định cách điều chỉnh quảng cáo. Rõ ràng, các chính phủ nên hạn chế quảng cáo cho các sản phẩm độc hại như rượu và thuốc lá. Tuy nhiên, họ không có quyền kiểm soát các hình thức quảng cáo khác. Điều này có nghĩa là chúng ta cần sử dụng ý thức chung của chúng ta khi chúng ta đến các cửa hàng và tự hỏi liệu chúng ta có thực sự cần phải mua hàng đó không? Tuy nhiên, phụ huynh nên đảm bảo rằng những người trẻ tuổi được bảo vệ khỏi tiếp xúc quá nhiều với quảng cáo. Điều này có thể chỉ đơn giản là giải thích rằng trên thực tế không cần thiết phải mua Xbox mới nhất, hoặc đơn giản là tắt TV. Kết luận của tôi là trong khi chúng ta không thể thoát khỏi quảng cáo hoặc ảnh hưởng của nó trong thế giới hiện đại, trẻ em nên được khuyến khích không quá chú ý đến nó. We are becoming increasingly dependent on computer technology. It is used in business, crime detection, and even to fight planes. What will it be used for in future? Is this dependence on technology a good thing, or should we be suspicious of its benefits? As we move into the 21st century, it is clear to see that we have become more and more dependent on computers and information technology. This technology now reaches into almost every area of our lives, and it is easy to predict that this phenomenon is only going to grow. My personal belief is that this presents a variety of dangers. It is highly likely that in the future there will be comparatively few aspects of our lives that will not be influenced by computer technology. The probability is that it will control more and more forms of communication, transforming fields such as education and business when video conferencing platforms become more stable. It might even affect romance, with more people forming relationships online. While there may be benefits to this technological revolution, there are also a number of potential dangers. Perhaps the most serious of these would be that if people rely on computers too much for communication, they could in fact begin to communicate less well. For example, if every member of a family had their own computer screen and smartphone, they might speak less and less often to one another and simply look at a screen. This would be serious because our ability to communicate is an essential part of our humanity. My conclusion is that the growth of computer technology is inevitable, but that this may not be entirely positive. Just one area in which it is possible to foresee dangers is communication, and if we are going to ensure that computers do not become a negative influence, we need to think carefully how we use them. Chúng ta đang ngày càng phụ thuộc vào công nghệ máy tính. Nó được sử dụng trong kinh doanh, phát hiện tội phạm và thậm chí để lái máy bay. Nó sẽ được sử dụng để làm gì trong tương lai? Sự phụ thuộc vào công nghệ này là một điều tốt, hay chúng ta nên nghi ngờ về lợi ích của nó? Khi chúng ta bước sang thế kỷ 21, rõ ràng chúng ta đang ngày càng phụ thuộc nhiều hơn vào máy tính và công nghệ thông tin. Công nghệ này hiện đã đi vào hầu hết mọi lĩnh vực trong cuộc sống của chúng ta, và thật dễ dàng để dự đoán rằng hiện tượng này sẽ chỉ phát triển. Niềm tin cá nhân của tôi là điều này thể hiện một loạt các nguy hiểm. Rất có khả năng trong tương lai sẽ có rất ít
khía cạnh trong cuộc sống của chúng ta sẽ không bị ảnh hưởng bởi công nghệ máy tính. Khả năng là nó sẽ kiểm soát ngày càng nhiều hình thức truyền thông, chuyển đổi các lĩnh vực như giáo dục và kinh doanh khi các nền tảng hội nghị truyền hình trở nên ổn định hơn. Nó thậm chí có thể ảnh hưởng đến sự lãng mạn với nhiều người hơn, hình thành mối quan hệ trực tuyến. Mặc dù có thể có lợi ích cho cuộc cách mạng công nghệ này, nhưng cũng có một số nguy cơ tiềm ẩn. Có lẽ nghiêm trọng nhất trong số này là nếu mọi người dựa vào máy tính quá nhiều để giao tiếp, thực tế họ có thể bắt đầu giao tiếp kém hơn. Ví dụ, nếu mọi thành viên trong gia đình có màn hình máy tính và điện thoại thông minh của riêng họ có thể ngày càng ít nói với nhau hơn và chỉ cần nhìn vào màn hình. Điều này sẽ nghiêm trọng vì khả năng giao tiếp của chúng ta là một phần thiết yếu của nhân loại. Kết luận của tôi là sự phát triển của công nghệ máy tính là không thể tránh khỏi, nhưng điều này có thể không hoàn toàn tích cực. Chỉ cần một lĩnh vực có thể thấy trước những nguy hiểm là giao tiếp, và nếu chúng ta sẽ đảm bảo rằng máy tính không trở thành một ảnh hưởng tiêu cực, chúng ta cần suy nghĩ cẩn thận về cách chúng ta sử dụng chúng. In many countries, people working in sport and entertainment earn much more money than professionals like doctors, nurses and teachers. Why do you think this happens in some societies, and do you consider it is good or bad? It is undoubtedly true that there is often a major imbalance between the salaries of the professional classes and celebrities from the worlds of sport and entertainment. At first sight, this seems unjust, but on closer analysis it is easy to understand why it happens and see that it is almost inevitable. It does often seem wrong that certain people should earn so much money when their only talent is to entertain. While giving pleasure is important, people in the medical and educational professions have far more important roles in society. For example, a surgeon can save your life in the operating theater and a teacher can prepare you for your career. Indeed, because both doctors and teachers are so vital to any society, it would seem only right that they receive the largest financial rewards. When, however, we look to see who earns the most, we discover that it is typically sports and entertainment personalities. There are a variety of reasons why this should be. Firstly, we live in the age of mass media. These people earn so much because they are national or even global stars and get rewarded through endorsements and other sources of income. Secondly, these stars are unique in a way doctors and teachers are not. Often they can do what no one else can. Finally, sometimes these stars may have short careers in comparison with other professions. For instance, while doctors can work until they are 65, footballers normally retire in their early 30s. I personally believe that in the ideal world someone's income would relate to their value to society. However, in the modern world, it is almost unavoidable the famous will have the highest incomes because of their media exposure. Ở nhiều nước, những người làm việc trong thể thao và giải trí kiếm được nhiều tiền hơn nhiều so với các chuyên gia như bác sĩ, y tá và giáo viên. Tại sao bạn nghĩ rằng điều này xảy ra trong một số xã hội và bạn coi nó là tốt hay xấu? Không còn nghi ngờ gì nữa, thường có sự mất cân đối giữa mức lương của tầng lớp chuyên nghiệp và những người nổi tiếng từ thế giới thể thao và giải trí. Thoạt nhìn, điều này có vẻ bất công, nhưng khi phân tích kỹ hơn, thật dễ hiểu tại sao nó xảy ra và thấy rằng nó gần như không thể tránh khỏi. Điều đó thường có vẻ sai khi một số người nhất định nên kiếm được rất nhiều tiền khi tài năng duy nhất của họ là giải trí, trong khi mang lại niềm vui là quan trọng, nhưng những người trong ngành y tế và giáo dục có vai trò quan trọng hơn nhiều trong xã hội. Ví dụ, một bác sĩ phẫu thuật có thể cứu sống bạn trong phòng mổ và một giáo viên có thể chuẩn bị cho bạn sự nghiệp. Thật vậy, bởi vì cả bác sĩ và giáo viên đều rất quan trọng đối với bất kỳ xã hội nào, nên dường như đúng khi họ nhận được phần thưởng tài chính lớn nhất. Tuy nhiên, khi chúng ta tìm xem ai kiếm được nhiều tiền nhất, chúng ta phát hiện ra rằng đó thường là những nhân vật thể thao và giải trí. Có nhiều lý do cho điều này. Thứ nhất,
Chúng ta sống trong thời đại truyền thông đại chúng, những người này kiếm được rất nhiều vì họ là ngôi sao quốc gia hoặc thậm chí toàn cầu và được khen thưởng thông qua chứng thực và các nguồn thu nhập khác. Thứ hai, những ngôi sao này là duy nhất theo cách mà các bác sĩ và giáo viên không phải. Thường thì họ có thể làm những gì không ai có thể làm được. Cuối cùng, đôi khi những ngôi sao này có thể có sự nghiệp ngắn so với các ngành nghề khác, chẳng hạn trong khi các bác sĩ có thể làm việc cho đến khi họ 65 tuổi, thì những cầu thủ bóng đá thường nghỉ hưu ở độ tuổi 30. Cá nhân tôi tin rằng trong thế giới lý tưởng, thu nhập của ai đó sẽ liên quan đến giá trị của họ đối với xã hội. Tuy nhiên, trong thế giới hiện đại, gần như không thể tránh khỏi việc người nổi tiếng sẽ có thu nhập cao nhất vì tiếp xúc với truyền thông. Unemployment is one of the most serious problems facing developed nations today. What are the advantages and or disadvantages of reducing the working week to 35 hours? It is unquestionable that rising unemployment is one of the most pressing issues in the industrial world. One solution that has been put forward is to cut the working week to a maximum of 35 hours. However, in my view this solution is rather controversial and other solutions need to be found. It is fairly easy to understand the reasons why this proposal has been made. The reasoning is that if workers are not allowed to work for more than 35 hours weekly, then employers will be forced to engage more staff. There would be at least two advantages to this. Not only would unemployment be reduced, but the working conditions of employees on very long shifts would also be significantly improved. For example, a factory employing 300 manual workers doing 10 hours a day might employ 450 workers. There is also, however, a strong argument not to implement this proposal. This argument is based on economic competitiveness. If a company was forced to employ more workers to produce the same amount of goods, then its wage bill would rise and its products might become more expensive and less competitive compared to companies with longer working weeks. In this case, it is possible that the company either might become insolvent or it would have to make some employees redundant. As a result, the intended benefit to the personnel would not happen. In summary, we can see that this is clearly a complex issue as there are significant advantages and disadvantages to the proposal. My own personal view is that it would be better not to introduce the shortened working week because it works only in theory and not in practice. Thất nghiệp là một trong những vấn đề nghiêm trọng nhất mà các quốc gia phát triển phải đối mặt hiện nay. Những lợi thế và hoặc bất lợi của việc giảm tuần làm việc xuống còn 35 giờ là gì? Không thể nghi ngờ rằng thất nghiệp gia tăng là một trong những vấn đề cấp bách nhất trong thế giới công nghiệp. Một giải pháp đã được đưa ra là cắt giảm tuần làm việc xuống tối đa 35 giờ. Tuy nhiên, theo quan điểm của tôi, giải pháp này khá gây tranh cãi và các giải pháp khác cần được tìm ra. Khá dễ hiểu lý do tại sao đề xuất này đã được thực hiện. Lý do là nếu người lao động không được phép làm việc quá 35 giờ mỗi tuần, thì người sử dụng lao động sẽ buộc phải thu hút thêm nhân viên. Sẽ có ít nhất hai lợi thế cho việc này. Thất nghiệp không chỉ giảm, mà điều kiện làm việc của nhân viên làm việc theo ca rất dài cũng sẽ được cải thiện đáng kể. Ví dụ, một nhà máy sử dụng 300 công nhân thủ công, làm 10 giờ mỗi ngày có thể sử dụng 450 công nhân. Tuy nhiên, cũng có một lập luận mạnh mẽ để không thực hiện đề xuất này. Lập luận này dựa trên năng lực cạnh tranh kinh tế. Nếu một công ty buộc phải sử dụng nhiều công nhân để sản xuất cùng một lượng hàng hóa, thì hóa đơn tiền lương của họ sẽ tăng lên và sản phẩm của họ có thể trở nên đắt hơn và ít cạnh tranh hơn so với các công ty có tuần làm việc dài hơn. Trong trường hợp này, có thể công ty trở nên mất khả năng thanh toán hoặc nó sẽ phải làm cho một số nhân viên trở nên dư thừa. Do đó, lợi ích dự định cho nhân viên sẽ không xảy ra.
Tóm lại, chúng ta có thể thấy rằng đây rõ ràng là một vấn đề phức tạp vì có những lợi thế và bất lợi đáng kể cho đề xuất. Quan điểm cá nhân của tôi là sẽ tốt hơn nếu không giới thiệu tuần làm việc rút ngắn vì nó chỉ hoạt động trên lý thuyết chứ không phải trong thực tế. Space exploration requires vast sums of money. Is the amount of money spent on space research justifiable? Could the money be better spent? There has always been considerable discussion about whether governments should spend taxpayers' money on space research. In my view, it is impossible to justify the amount of money spent on such projects. Generally speaking, the main reason for this position is that there are several areas in which the money could be invested better. The first point to make is that politicians have a responsibility to spend public money on projects that bring a benefit to the general public. This has not been the case with space research, as most developments have been limited to helping astronauts in space or have been very specialized. For example, it is not of great value to the general public that we now have pens and biros that can write upside down. This does not merit the huge amount of money spent. The second point to make is that there are many much more urgent projects on Earth that require investment. If governments spent less money on space research, then they would be able to help solve some of these problems, such as population control, elimination of diseases like cholera, global warming and food shortages. It seems to me that all of these issues are more important because they affect the lives of millions of ordinary people. An illustration of this is that the US government could provide food for all the starving people in the world if they did not spend so much on NASA. My conclusion is that politicians should not fund space research. The grounds for saying this are that it is very costly and provides few real benefits. Furthermore, there are several more urgent issues that need to be funded. Khám phá không gian đòi hỏi một khoản tiền lớn. Số tiền chi cho nghiên cứu không gian có chính đáng không? Tiền có thể được chi tiêu tốt hơn không? Luôn luôn có cuộc thảo luận đáng kể về việc chính phủ có nên chi tiêu tiền nộp thuế cho nghiên cứu không gian hay không. Theo quan điểm của tôi, không thể biện minh cho số tiền chi cho các dự án như vậy. Nói chung, lý do chính cho vị trí này là có một số lĩnh vực mà tiền có thể được đầu tư tốt hơn. Điểm đầu tiên cần làm là các chính trị gia có trách nhiệm chi tiền công cho các dự án mang lại lợi ích cho công chúng. Điều này đã không xảy ra với nghiên cứu không gian vì hầu hết các phát triển đã bị giới hạn trong việc giúp các phi hành gia trong không gian hoặc đã rất chuyên môn. Ví dụ, nó không có giá trị lớn đối với công chúng mà bây giờ chúng ta có bút và biros có thể viết lộn ngược. Điều này không xứng đáng với số tiền khổng lồ đã bỏ ra. Điểm thứ hai cần thực hiện là có rất nhiều dự án cấp bách hơn trên trái đất đòi hỏi phải đầu tư. Nếu các chính phủ chi ít tiền hơn cho nghiên cứu không gian thì họ sẽ có thể giúp giải quyết một số vấn đề như kiểm soát dân số, loại bỏ các bệnh như dịch tả, nóng lên toàn cầu và thiếu lương thực. Dường như với tôi rằng tất cả những vấn đề này quan trọng hơn bởi vì chúng ảnh hưởng đến cuộc sống của hàng triệu người dân bình thường. Một minh họa cho điều này là chính phủ Hoa Kỳ có thể cung cấp thực phẩm cho tất cả những người chết đói trên thế giới nếu họ không chi quá nhiều cho NASA. Kết luận của tôi là các chính trị gia không nên tài trợ cho nghiên cứu không gian. Căn cứ để nói điều này là nó rất tốn kém và cung cấp ít lợi ích thực sự. Hơn nữa, có một số vấn đề cấp bách hơn cần được tài trợ.